Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 146, sau khi nghe tin về buổi đấu giá bảo vật, Diệp Phàm đã ngay lập tức lên đường đi tới thành Bích Lạc. Thời gian qua đi, ở tại thành Bích Lạc lúc này đã vô cùng nhộn nhịp, từng chiếc thuyền buôn không ngừng ra vào thành. Cùng lúc đó, Diệp Phàm cũng đang ở trên một con thuyền lơ lửng giữa không trung, tiến về phía hội đấu giá trên một con thuyền xa hoa. Càng tiến lại gần, Diệp Phàm mới thấy được sự phồn vinh của nơi này khi mà từ trên thuyền có không ít nguyên rơi xuống. Rất nhanh, sau khi rời thuyền nhỏ, Diệp Phàm đặt chân vào hội đấu giá. Lần này, đấu giá hội không phải là một phòng nhỏ mà là một quảng trường rộng lớn nằm ở trên con thuyền xa hoa. Chẳng mấy chốc, theo sự chỉ dẫn của đám người ở cửa, Diệp Phàm đã tiến vào bên trong và bắt đầu tham gia đấu giá. Chỉ trong tích tắc, khi đại hội đấu giá bắt đầu, từng món bảo vật cũng xuất hiện. Đầu tiên là những món nhỏ, nó rất nhanh đã thuộc về một vài người trẻ tuổi. Tiếp theo, không khí càng lúc càng nóng bỏng khi các bảo vật tiếp theo xuất hiện, khiến ngay cả những đại nhân vật cũng phải động tâm. Phải một lúc sau mới có thứ khiến Diệp Phàm để ý, đó là một khối thần thiết. Và tất nhiên, khi đã nhắm được thứ mình cần, Diệp Phàm cũng bắt đầu ra giá. Thế nhưng, vì sự quý giá của khối thần thiết này mà giá của nó ngay lập tức được đẩy lên cao, đỉnh điểm là cái giá ngất ngưởng của một vị đại gia. Nghe những người bên cạnh xì xào thì Diệp Phàm mới biết, kẻ vừa ra giá kia chính là Từ Tử Hiên, một vụ hóa vương trẻ tuổi của Trung Châu. Thấy hắn ra giá như vậy, Diệp Phàm ngồi trên lầu cũng không khỏi sững sờ trước cách đấu giá của tên coi trời bằng vung này. Tiếp theo, sau khi khối thần thiết được bán đi, không khí đại sảnh lại bùng nổ khi Bích Lạc chuông, bảo vật được làm từ Bích Lạc thần ngọc xuất hiện. Nhìn thấy nó, Kim Xích Tiêu quyết tâm đoạt bảo, hắn quyết phải lấy bằng được, bởi vậy mà Diệp Phàm liên tục đẩy giá khiến hắn rơi vào cuộc đua khốc liệt. Từ mức giá ban đầu, Diệp Phàm đã đẩy giá lên tới 350 vạn cân nguyên. Cuối cùng, Kim Xích Tiêu phải chốt 370 vạn cân nguyên mới thắng được Diệp Phàm. Thế nhưng mặc dù thắng cuộc, nhưng tên kia lòng đầy sát ý với Diệp Phàm vì đã khiến hắn tổn thất quá lớn. Để chuẩn bị cho mục tiêu quan trọng nhất là Long Tủy, Diệp Phàm vẫn dùng chiêu trò cũ và tiếp tục tham gia vào các đợt đấu giá tiếp theo. Cuối cùng, khi tử Long Tủy gồm 12 giọt thần dược được mang ra, Diệp Phàm mới bắt đầu giở bản lĩnh thật sự. Vừa bắt đầu, anh ấy đã ra giá 130 vạn cân nguyên, khiến tất cả phải im lặng. Kết quả, Diệp Phàm đã mua được lọ Long Tủy vô cùng dễ dàng. Sau khi nhận hàng, Diệp Phàm thản nhiên rời khỏi Tây Bá Thành, dự định tìm nơi bế quan để độ kiếp và có ý định nhắm vào địa bàn của Âm Dương Giáo. Tuy nhiên, khi vừa vào sâu trong dãy núi, Diệp Phàm đã rơi vào vòng vây. Rất nhanh, kẻ chặn đầu là Kim Xích Tiêu đã xuất hiện. Nhìn Diệp Phàm, Kim Xích Tiêu cười lớn đòi lại Tử Long Tủy, thanh âm hắn vang lên ngạo nghễ nói: "Ngươi có mang Tử Long Tủy của chúng ta tới không? Ta lại cảm thấy được, đây là các ngươi tới đưa cho Bích Lạc chuông thì đúng hơn." Lời Diệp Phàm vừa dứt, ngay lập tức một lão nhân thần bí hiện ra, phong tỏa bốn phương trời, khóa chặt đường lui của Diệp Phàm. Ngay sau đó, một cuộc đại chiến giữa Diệp Phàm và một lão già cũng liền diễn ra. Thế nhưng, cuộc chiến lần này lại không dễ như tưởng tượng. Trong nháy mắt, trên tay một lão già phù văn ngập trời xuất hiện. Ngay sau đó, theo bàn tay lão ta khẽ động, phù văn liền ập xuống đầu Diệp Phàm. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng phải ngay lập tức đón đỡ. Cứ thế, trận chiến gay cấn giữa Diệp Phàm cùng lão già này diễn ra trong sự chứng kiến của Kim Xích Tiêu. Càng giao chiến, hai bên lại càng tung ra những đòn mạnh mẽ hơn. Chỉ trong nháy mắt, trên tay Diệp Phàm, từng thủ ấn quỷ dị rất nhanh được kết thành. Ngay sau đó, theo bàn tay anh ấy vung lên, Nhân Thiên ấn bạo phát, từ trên trời cao, từng cây cột nặng hàng vạn cân đã ập xuống người đối thủ. Thế nhưng cũng ngay lập tức, đối phương đã phá nát từng cây cột chất chồng, nhất thời, từng tiếng nổ mạnh không ngừng bạo phát. Càng chiến, hai bên lại càng hăng, từng đòn công kích mãnh liệt không ngừng bạo phát làm nơi đây rung động liên hồi. Sau một hồi, lão già kia mới thi triển ra dị tượng của mình. Từ trên trời cao, theo bàn tay lão ta vung lên, hư không như rách ra một mảng. Tiếp theo, từ nơi lão ta đang đứng, một tảng đá tựa như ngọn núi khổng lồ liền lao thẳng về phía Diệp Phàm và công kích anh ấy. Thấy thế, Diệp Phàm lấy kiếm vàng ra rồi vung lên, lưỡi kiếm lập tức va chạm cùng ngọn núi đỏ rực, tạo nên một vụ rung động mãnh liệt. Giờ khắc đó, chỉ thấy bùm một tiếng, khói lửa kinh người bạo phát, nơi đây như bị phá tan bởi dao động mãnh liệt. Sau đó, Diệp Phàm bị vụ nổ kinh người ấy hất văng về phía sau, quần áo trên người vì vậy cũng bị rách nát. Thế nhưng, cơn thịnh nộ của Diệp Phàm bây giờ mới bắt đầu. Và liệu rằng tiếp theo, kết cục của mấy tên kia sẽ là gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!